Hãy tưởng tượng một lực vô hình mà mắt thường không thể nhìn thấy, nhưng lại có khả năng gây ra những tác hại to lớn. Lực này chính là bức xạ, một dạng năng lượng di chuyển dưới dạng sóng hoặc hạt. Nó hiện diện khắp nơi xung quanh chúng ta, ở mức độ thấp, từ mặt trời và thậm chí từ ngoài vũ trụ. Tuy nhiên, một số nơi trên trái đất có mức bức xạ cao hơn nhiều do các hoạt động của con người như tai nạn hạt nhân hoặc lưu trữ chất thải hạt nhân. Những khu vực này có thể gây nguy hiểm cho sinh vật sống vì bức xạ có thể phá hủy cấu trúc bên trong tế bào của chúng ta, giống như một quả bóng phá hủy nhỏ xíu, vô hình. Tác hại này có thể dẫn đến nhiều vấn đề sức khỏe khác nhau và trong trường hợp nghiêm trọng, thậm chí là tử vong. Mặc dù mức bức xạ cao có hại cho hầu hết các dạng sống, nhưng một số sinh vật phi thường đã thích nghi để tồn tại và thậm chí phát triển mạnh trong những môi trường khắc nghiệt này. Môi trường phóng xạ giống như một phiên bản khắc nghiệt của thế giới mà chúng ta biết. Hãy tưởng tượng một sa mạc, nhưng thay vì ánh nắng chói chang, nó bị bắn phá bởi bức xạ vô hình. Bức xạ này có thể tồn tại trong nhiều năm, thậm chí nhiều thập kỷ, khiến những khu vực này trở nên không thể ở được đối với hầu hết các loài thực vật và động vật. Một ví dụ điển hình là khu vực loại trừ Chernobyl, một khu vực rộng lớn bị bỏ hoang sau thảm họa hạt nhân năm 1986. Mặc dù con người đã rời bỏ khu vực này, nhưng nó đã trở thành một thiên đường bất ngờ cho một số loài sinh vật kiên cường. Những loài động vật này sống trong một thế giới có mức bức xạ cao hơn bình thường trong đất, nước và thậm chí cả không khí chúng hít thở. Sự sống sót của chúng là minh chứng cho sức mạnh đáng kinh ngạc của sự thích nghi, một quá trình mà sự sống tìm ra cách để vượt qua những thử thách khó khăn nhất. Gặp gỡ những sinh vật sống sót phi thường của thế giới phóng xạ. Một trong số đó là loài vi khuẩn nhỏ bé, Deinococcus radiodurans. Kỳ quan siêu nhỏ này có thể chịu được mức bức xạ cao gấp hàng nghìn lần so với mức có thể giết chết con người. Nó giống như một siêu anh hùng tí hồn, có thể chống lại liều lượng bức xạ gây chết người cho hầu hết các dạng sống khác. Một ví dụ đáng chú ý khác là sóc xám phương Đông, được tìm thấy đang phát triển mạnh ở Chernobyl. Những loài gầm nhằm dễ thích nghi này đã cho thấy khả năng phục hồi đáng ngạc nhiên trước môi trường phóng xạ. Chúng thậm chí còn phát triển bộ lông sầm màu hơn, có thể là một sự thích nghi di truyền để giúp chúng đối phó với bức xạ. Đây chỉ là một vài ví dụ về hàng loạt các sinh vật đã thích nghi với môi trường phóng xạ. Từ côn trùng đến cá, nằm đến động vật có vú, sự sống đã tìm ra những cách khéo léo để tồn tại và thậm chí phát triển mạnh mẽ khi đối mặt với bức xạ. Phần 4: bí mật sinh tồn, thích nghi với thế giới phóng xạ. Làm thế nào những sinh vật này làm được điều đó? Sự sống sót của chúng nằm ở khả năng thích nghi độc đáo, được phát triển qua nhiều thế hệ tiếp xúc với bức xạ. Một số, như vi khuẩn Deinococcus radiodurans, có cơ chế sửa chữa DNA cực kỳ hiệu quả. Hãy tưởng tượng một đội ngũ thợ máy siêu nhỏ liên tục sửa chữa bất kỳ tổn thương nào do bức xạ gây ra cho bản thiết kế di truyền của chúng. Những loài khác, như sóc Chernobyl, có thể đã phát triển những thay đổi trong quá trình trao đổi chất hoặc quá trình tế bào để đối phó tốt hơn với việc tiếp xúc với bức xạ. Nó giống như cơ thể của chúng đã học cách hoạt động khác đi, thích nghi với những thách thức của môi trường phóng xạ. Những sự thích nghi này không chỉ đơn thuần là những điều kỳ quặc hấp dẫn của tự nhiên. Chúng nắm giữ những manh mối quý giá để hiểu cách sự sống đối phó với tác hại của bức xạ. Bằng cách nghiên cứu những sự thích nghi này, các nhà khoa học hy vọng sẽ có được những hiểu biết sâu sắc có thể mang lại lợi ích cho sức khỏe con người và sự hiểu biết của chúng ta về tác động của bức xạ. Phần 5. Giải mã Nobel khoa học đằng sau khả năng chống chịu bức xạ. Các nhà khoa học đang làm việc không mệt mỏi để làm sáng tỏ những bí mật đằng sau khả năng chống chịu bức xạ của những sinh vật này. Họ đi sâu vào gen, protein và các quá trình tế bào của chúng, tìm kiếm chìa khóa cho những khả năng đáng kinh ngạc của chúng. Một lĩnh vực nghiên cứu thú vị tập trung vào vai trò của chất chống oxy hóa trong việc bảo vệ chống bức xạ. Một số sinh vật tạo ra hàm lượng chất chống oxy hóa cao. Các phân tử có thể trung hòa các gốc tự do có hại sinh ra do tiếp xúc với bức xạ. Bằng cách hiểu cách thức hoạt động của các chất chống oxy hóa tự nhiên này, một ngày nào đó chúng ta có thể phát triển các chiến lược mới để bảo vệ con người khỏi tác hại của bức xạ, cho dù đó là từ các phương pháp điều trị y tế, du hành vũ trụ hay thậm chí là mối đe dọa của tai nạn hạt nhân. Phần 6. Ban thiết kế của thiên nhiên học hội tụ động vật chống chịu bức xạ. Nghiên cứu về động vật chống chịu bức xạ giống như nhìn vào bản thiết kế sinh tồn của tự nhiên. Những sinh vật này mang đến những bài học quý giá về cách sự sống thích nghi với môi trường khắc nghiệt.
cung cấp những hiểu biết sâu sắc, có thể có tác động sâu rộng đến sức khỏe con người, và hơn thế nữa. Ví dụ, việc hiểu các cơ chế sửa chữa DNA của Deinococcus radiodurans có thể truyền cảm hứng cho các phương pháp mới để điều trị ung thư, vì ung thư về cơ bản là sự phát triển tế bào không kiểm soát được gây ra bởi DNA bị hư hỏng. Hơn nữa, sự thích nghi của những loài động vật này có thể hướng dẫn việc phát triển các vật liệu và công nghệ mới để xử lý chất thải phóng xạ, hoặc thậm chí làm sạch các khu vực bị ô nhiễm. Bằng cách học hỏi từ sự khéo léo của tự nhiên, chúng ta có thể phấn đấu để tạo ra một tương lai an toàn và bền vững hơn. Phần 7. Một tương lai tươi sáng hơn, áp dụng kiến thức của chúng ta. Khả năng phục hồi của những sinh vật phi thường này mang đến tia hy vọng trong một thế giới đang đối mặt với nhiều thách thức khác nhau, bao gồm cả các mối đe dọa tiềm ẩn của việc tiếp xúc với bức xạ. Bằng cách làm sáng tỏ những bí ẩn về sự thích nghi của chúng ta có được kiến thức quý giá có thể được áp dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau, từ y học đến khoa học môi trường. Hãy tưởng tượng một tương lai nơi chúng ta có thể khai thác sức mạnh của các giải pháp tự nhiên để phát triển các liệu pháp mới cho bệnh ung thư, bảo vệ các phi hành gia trong các sứ mệnh không gian dài ngày, và thậm chí khắc phục môi trường phóng xạ, biến hành tinh của chúng ta thành một nơi an toàn và lành mạnh hơn cho tất cả các dạng sống. Nghiên cứu về động vật chống chịu bức xạ không chỉ là tìm hiểu về những sinh vật đáng chú ý này, mà còn là khai thác sức mạnh của tự nhiên để tạo ra một tương lai tươi sáng hơn cho chúng ta và các thế hệ mãi sau.